Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức mà nếu mình thích dừa đó, Diễm nghĩ mình sẽ rất là thích. Bánh có tên gọi là bánh dừa chén. Bánh này mình cũng có thể thấy trong thực đơn món điểm tâm của người Hoa. Cách làm thì rất là đơn giản và nhanh. Bánh nó có cái vỏ giòn xốp nè, bên trong là phần dừa vừa béo vừa thơm và mềm nữa. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh dừa chén này với Diễm nha. Mình đi làm vỏ bánh trước. Mình chuẩn bị 120g bơ lạc, tức là bơ không có muối ha, và mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 1 tới 2 tiếng cho bơ nó mềm như vậy nè, thì khi mà mình trộn bột nó sẽ dễ dàng và nó nhanh hơn. Diễm cho bơ vào trong một cái tô. Tiếp theo mình cho 50g đường bột. Mình dùng đường bột cho nó dễ tan nha. Đường bột thì Diễm dùng hiệu này, hoặc là nếu mà mình không có đường bột mình có thể xay đường cát nhuyễn thật nhuyễn cũng được. Tiếp theo mình cho vào 2 gram muối để cho vỏ bánh nó được đậm đà. Rồi mình dùng cái cây quết bột hoặc là phới lòng cũng được nha. Mình sẽ trộn cho đường nó thấm đều vào trong bơ, tạo thành một cái hỗn hợp vừa dẻo vừa mềm như vậy. Mình cũng có thể dùng máy đánh trứng cầm tay hoặc là cái máy xay đó, cái lưỡi dao bằng nhựa mình xay cũng được luôn. Diễm thấy làm ít đó cho nên mình dùng cái cây quết bột mình trộn là được. Diễm lấy một cái trứng gà nè, rồi bây giờ mình sẽ đánh cho cái trứng gà này nó tan, để cho lòng đỏ và lòng trắng nó hòa đều với nhau. Rồi mình cân ra đây là 35g trứng nha. Để cho cái vỏ bánh thơm hơn, Diễm có thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Bột để làm cái vỏ bánh này thì mình dùng bột mì số 8 hay là bột bánh, mình cần 200g ha. Nếu mà không có thì mình thay bằng bột mì đa dụng cũng được, nhưng mà bột bánh thì làm cho cái vỏ bánh nó sẽ giòn, nó xốp hơn. 200g bột này mình sẽ chia ra làm 2 lần ha. Lần đầu tiên mình cho trước 100g vào trong cái hỗn hợp bơ. Sau đó mình cũng dùng cái cây trộn bột đó, mình trộn cho cái bột khô này nó thấm đều vào trong bơ. Nếu mà mình dùng cái máy đánh trứng cầm tay á, mình cũng chia bột ra làm 2 lần như vậy. Còn nếu mà mình dùng cái máy xay á, cái cối xay thì mình cho bột vào cùng một lúc luôn. Sau khi mình thấy bột khô nó đã thấm như vậy, trộn sơ thôi ha, không cần trộn kỹ, thì mình cho hết cái lượng bột còn lại vào. Rồi mình cũng tiếp tục mình trộn cho bột khô nó thấm đều. Đối với vỏ bột bánh tart này thì mình không cần phải nhồi, cho nên là mình cứ trộn cho đều thôi. Quan trọng là mình thấy cái bột khô nó thấm đều với bơ. Như vậy thì bây giờ Diễm đeo bao tay vào và Diễm trộn một lần nữa. Lúc đầu thì mình thấy bột nó sẽ rất là dính cái bao tay, nhưng mà khi mà bột khô nó đã thấm đều hết rồi, mình cầm cái khối bột lên được như vậy thì nó sẽ không còn dính tay nữa. Và lúc này thì mình ngưng được nha, mình đừng có trộn lâu quá sẽ làm cho cái vỏ bánh nó bị dai, có thể nướng nó nở hoặc nó thiếu đi cái độ giòn xốp. Đó, mình thấy nó dẻo và nó thấm đều hết như vậy thì mình cho vào trong cái màng bọc thực phẩm á, mình gói lại. Rồi mình cất vào trong tủ lạnh 30 phút là mình có thể đem ra mình làm bánh được. Mình đừng có để lâu quá thì lúc mà cái bột nó cứng á, mình dàn ra cái khuôn nó sẽ khó hơn. Diễm cất vào trong tủ lạnh 30 phút nha. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần nhân bánh. Diễm có ở đây là 150g bụng dừa sấy. Diễm dùng hiệu này nha. Nếu mà mình có cái dừa nạo á, thì nó lại càng ngon hơn. Dừa nạo thì mình sẽ cần 200g. Mình chuẩn bị thêm ở đây là 60g bơ lạc. Bơ lạc này bây giờ mình sẽ cho lên bếp và mình làm cho nó tan hoàn toàn. Mình cũng có thể cho vào trong lò vi sóng cũng được ha. Quan trọng là bơ nó tan hết. Vừa tan thôi nha, mình đừng có nấu lâu quá, bơ nó bị cháy thì cũng làm cho bánh nó có cái mùi khét của bơ đó, nó sẽ ra cái vị khác. Bơ vừa tan hết rồi thì Diễm cho liền vào trong cái vụn dừa này. Rồi mình trộn cho bơ và cái vụn dừa này nó đều với nhau. Khi mà mình thấy nó thấm đều hết ha, vụn dừa bắt đầu nó chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy, thì Diễm cho thêm vào đây 2g muối. Dừa béo đó thì Diễm thích có tí xíu muối, nó sẽ làm tăng thêm cái độ béo của dừa nữa, rất là ngon. Rồi mình cho thêm 100g đường bột nha, nên dùng đường bột hoặc là đường cát thật là nhuyễn. Tiếp theo mình có 40g bột sữa. Bột sữa thì Diễm dùng hiệu này. Mình dùng bột sữa cho em bé trên 1 tuổi uống cũng được ha, và sữa nguyên kem thì nó sẽ ngon. Diễm có thêm 4g tinh bột bắp, nếu không có thì mình thay bằng bột năng.
Tinh bột bắp thì Diễm dùng hiệu này. Tiếp theo Diễm có 2 gram bột nổi, nếu mà mình đo bằng muỗng là 1/2 muỗng cà phê. Diễm dùng hiệu này, cái loại này thì mình dùng làm bánh bình thường thôi. Và một nguyên liệu nữa để cho cái nhân nó thiệt là béo và thơm, đó là 120 gram sữa béo. Cái sữa béo này thì ở Na Uy, mình mua trong siêu thị của người Na Uy là có. Còn nếu mà mình tìm không có thì mình có thể thay bằng kem tươi, hoặc mình thay bằng whipping cream, hoặc là kem béo thực vật đều được. Và cuối cùng mình có 2 cái trứng gà nha. 2 trứng gà này Diễm cân luôn vỏ là 64 gram. Rồi bây giờ mình trộn cho cái nhân này nó đều thôi. Nhưng bánh này làm thì rất là dễ và nhanh nha. Trộn mình khuấy đều ha. Xong thì mình sẽ được một cái hỗn hợp nhân nó vừa đặc sệt, không quá lỏng mà cũng không quá đặc nha. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Để ở đây, bây giờ Diễm đi giới thiệu cái khuôn. Mình cần 16 cái khuôn tạc nhỏ như vậy. Cái khuôn này thì Diễm mua ở trên Amazon nha. Cái đường kính của khuôn ở trên là 7 cm. Mình nên dùng cái loại khuôn mỏng và nhỏ vậy thì cái bánh ra nó vừa, ăn nó không có bị ngán. Bột sau khi Diễm để trong tủ lạnh được 30 phút, mình sờ nó vừa lạnh và nó không quá cứng. Như vậy thì lúc mà mình tạo hình nó dễ dàng hơn. Cứng quá cũng khó, mà mềm quá thì làm cho mình khó trải đều ra cái khuôn đó. Cái bột này mình sẽ chia ra làm 16 phần bằng nhau, và mỗi phần nó 25 gram. Mình nên cân như cho nó chính xác nha. Mình lấy viên bột mình bóp nhẹ, sau đó mình sẽ xe cái viên bột lại cho nó tròn. Cũng không có cần tròn lắm đâu nha. Mình xe tròn, sau đó mình sẽ ấn cho nó dẹp một chút xíu. Như vậy, để khi mà mình cho vào trong cái khuôn mình trải nó ra nó đều và nó dễ hơn. Rồi mình dùng 2 cái ngón cái nè. Mình vừa ấn và mình vừa xoay cái khuôn. Đó, xoay như vậy thì tự động bột nó sẽ trải đều ra. Sau khi mà Diễm đã ấn bột lên tới gần cái miệng của khuôn như vậy thì Diễm sẽ ấn thêm ở dưới nè, cho cái phần đế nó mỏng hơn tí xíu so với cái thành của cái khuôn. Thì như vậy lúc mà mình nướng bánh nó chín đều và mình ăn cũng ngon hơn nữa. Cái thành bánh nó dày thì nhìn nó cũng đẹp. Rồi sau đó mình cứ chỉnh lại ha, cho bột nó đều trong cái thành khuôn như vậy. Vậy là mình đã làm xong, rất là nhanh và dễ. Sau khi mình để bột hết 16 cái khuôn thì mình múc nhân vào. Và trước khi múc nhân vào thì mình cũng khuấy cái nhân lên cho đều nha. Tại vì cái nhân này nó loãng đó. Mình khuấy đều thì khi mà mình chia vào trong cái bánh cái nhân nó sẽ đều, mình nướng nó nở nó ngon hơn. Lượng nhân này là vừa đủ cho 16 cái bánh, mình cứ chia đều ra làm 16 phần bằng nhau là được. Sau khi chia đều hết nhân vào trong khuôn thì mình sẽ cầm cái bánh và mình khỏ nhẹ lên khoảng 2 tới 3 lần để nhân nó được trải đều ra. Và trong thời gian mình chia nhân thì mình đi làm nóng cái lò nướng. Khi mà chia nhân xong thì mình sẽ mang mình nướng liền. Diễm làm nóng lò nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Khi nướng thì mình đặt bánh ở đảnh giữa của lò và mình nướng ở nhiệt độ 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian từ 20 cho tới 22 phút. Lò thì Diễm bật 2 lửa trên và dưới và mình không có bật quạt nha. Sau khi mình nướng được 20 phút thì mình nên canh. Mình thấy cái mặt bánh nó vừa vàng thì mình lấy ra được. Mình đừng có nướng cho nó vàng quá thì bên trong nhưng nó chín kỹ lại không có ngon. Đó, cái này Diễm nướng được 22 phút nè. Vừa lấy ra thì bánh còn rất là nóng, cho nên mình đợi khoảng 5 phút thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Mình đừng có để bánh trong khuôn lâu quá, nó bị động hơi thì nó làm mất đi cái độ giòn của vỏ bánh. Cái vỏ bánh nếu mà mình nướng chín kỹ đó thì mình lấy ra rất là dễ. Cái khuôn mình chỉ cần bóp nhẹ thôi là tự động cái bánh nó rơi ra hà. Đó, mình để ở đây cho bánh nó nguội khoảng 15 cho tới 20 phút là mình ăn được. Để Diễm quay gần cái bánh cho mình xem. Khi mà mình để nguội thì cái bánh nó sẽ vàng hơn tí xíu. Đó, mình thấy vỏ bánh chín rất là ngon ha. Và nướng vừa chín luôn. Đừng có nướng lâu quá thì như Diễm nói đó, làm cho cái nhân nó bị khô. Bên trong ăn không có ngon. Bánh này ngon nhất là mình ăn trong ngày. Vừa nướng xong khoảng 30 phút thì mặt trên của nhân nó giòn ha. Bên trong thì nó mềm, nó dẻo. Cái phần vỏ bánh thì vừa giòn vừa xốp, lại rất là thơm. Diễm có để thử bánh một ngày ở trong hộp và đậy kín thì Diễm thấy cái vỏ bánh nó không có thiệt là giòn như lúc mình vừa nướng, nhưng mà vẫn còn giữ được cái độ giòn xốp.
và cái phần nhân dừa dẻo thơm vẫn ngon nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.